hashtag mark channel ka subscribe su kham subscribe tum te bi logo video ka thak thau taw da kham bell tum te ning logo 805 he wifi ni nai na mitong printer hai multi purpose bi jai photo ni print suno katung looks te hi hai photo print su pa mang the hai printer tong shape the design the looks the wireless printing ni nai de hai jaw che print and share from anywhere hay katung ing gun ni mi tong lang the hay the ing mang box size su dai si printer size adi puni cho thai mge unbox so jaw dikho cutter na unbox bob ni ha hai installation disk the driver na ni sai na tun hai user manual ni nai the hai cartridge ku ne lo ni mi thiak hai ink refill su ni mi thiak hai na driver the hai na USB cable the printer hai cable hai wireless sum jang kar sinin uwe sin mangnin uwe ke mai tong convenient hai na hai sin uwe laptop ko bampu desktop ko bampu portable sungam de hai tong USB hai thermocol lo phung hai ya phung pat phung go began kho kabiu ka bang ma khang thermocol lo tong the hay ing thế ing gong mi hay 6 charuk gong e 1 2 3 4 5 6 color bye bye na gong e thế hay color bye bye là này ngâm thế hay đây là power cable thế printer khó lâu là na hay mai trong socket khó na power supply xuống thế hay cable rồi power supply cable thế nó tạo hay thế là photo print sự mấy thằng tray thế hay hả diagram nên từ lâu mấy hay tray thế अच्छा hay đi là disk compact disk tại tôi này lâu nè compact disk thằng cover để ni print nó bây giờ hay có tổng tray thế bây giờ cái mi tổng printer hay multi purpose thế tạo printer hay bốn thao nó giao giao đi không hay look thế cho giao kho wifi tổng power tổng với indicator thế indicator này ngâm thế nó này button này power button wifi nên là sharing đồng phần này cái indicator thế hay là delete trong option ha đó sao khó hay là in tank ha
ing teng thế hay tuần hay ing level thì này giàu nụ ơi ing teng giàu rồi được không hay thế ing teng okay. Thì in trên hay cái tuần này color way hay tuần này feel slow hơn thế hay tuần này lâu nên mình toàn color way tuần này ngắm thế here hay black yellow magenta hay way này ngắm thế color trong in trên nữa tuần này refill slow hơn thế hay nên chị close lâu đó kan ha close lâu đó là cũng lâu đó khang nghe như thế printer có lụng thôi đi dầu không tuần rồi nè paper cái thìn cái hay không là hay nè adjust xuống thế paper đồng size lại này hay adjust xuống này làm thâu đi hay hậu thế hay thực cái lồng lần thế hay in đồng bay thế hay tuần hay in tới tuần này bọc gần nó in tới tuần này flows vẫn tuần này hay đi nè tray thế hay tuần tray của hệ thằng này nè paper lâu nè sẽ bị gần có hay tuần tray tuần này và tập như thế cái nào PVC card là ai sao mới thế ID card của mày cái xem không biết quay thế photo paper print xuống này thì photo paper trong thế này là mid tray khỏi adjust xuống thế con là ID card PVC card đây print xuống này thì cái trong tray này hay trong PVC card hay print xuống không hay trong tray hay size thì lâu lắm mi trong size của hay lâu là print xuống không hay thế sẽ trong video lần thôi ngay xịn printer đây Epson video sẽ trong lần thôi hay như thế sẽ trong video topic không nên điều na mi trong video sẽ guide tới đi hay like slow khani atong channel không điều na cả thằng bấm còn này khani thay bấm còn này khani subscribe slow mong còn này subscribe slow support slow cái nào anh nhiều nên là share slow nữa hay share slow cũng là tuần video tuần description của tại tuần blog channel này mi tại này là nhiều là subscribe slow cái này likes ni slow share ni slow là mi tuần video giàu lắm mấy quay tầm bây na đại na thuần cụ thể